Yeah. Episerio. Epit Mothbird ở đâu nè, truyền thông đâu ta, mình có một cái bảng đây, đây là cái bảng mã, phóng lớn nha bạn xem. Đây là cái bảng mã dịch từ ASCII code, mình hay gọi là ASCII chứ nó là AS ha, ACS2 á, ACS2 thì các bạn đọc là gì thì mình hay đọc là ASCII ha. Thì cái code đó mà ví dụ như số 0 ở trong cái code đó dịch ra là sẽ là 30, thì tại sao ra 30 thì nè, ví dụ như số 0, xem cái này bạn sẽ ở trên này vẽ không được ta, không vẽ được trên cái ứng dụng này ha, khoanh được không, nó không cho khoanh ở trên cái này ha, mình vẽ ra được không, cũng không cho vẽ trên này luôn. Thì các bạn thấy con chuột mình không ta, thì ví dụ như số 0 là 30 này, 3 này kết hợp với hàng bên này này, hàng dọc và hàng ngang sẽ là ra 30. Còn ví dụ số 1 nó sẽ là 31 này, 31 này thì ra 31 này. Đó thì hoặc là 36 số 6 đây thì nó sẽ là số hết sẽ là 36. ASCII nó dài. Còn nếu chữ F á thì trong mã ASCII á là nó sẽ là 45. Rồi ví dụ quay lại cái này đi, thì á ví dụ như chỗ này thì dịch ra chỗ này xíu đây, ví dụ như chữ này là số 0 đi, nó sẽ là 30 ha, số 1 sẽ là 31 nè. Ví dụ như như cái bản quy đổi đó thì chúng ta sẽ có được là sao cái này giờ nó không cho xài nữa ta, xuống này cho xài không, đây do cái kia nó không cho xài 30. Ví dụ số 0 nó sẽ là 30 ha, 30 này, rồi tới số 1 nó sẽ là 31 ha. Rồi chỗ này dịch ra là R là nhiêu, R mình mời cái bạn này, R là đâu, R hoa nha, chứ với R thường nó phân biệt nhau nha. R hoa thì là 52 là 52, số 52. Rồi tới R, rồi tới nhiều nữa CVKT hả, chữ C thì là C là 43 rồi tới V kép, chữ V kép là 57 rồi tới 54 nữa nè, chữ T là số 4 là 54 ha, 54. Rồi rồi sau đó là các bạn thấy nó tại sao vậy, thì các bạn thấy cái chuỗi số này nè 30 này
30 này ha, 31 này, 52 này, 43 này, 31 52 43 này, 31 52 43 này, thấy không? Và 577 57 54 57 54 đó, 57 54. Rồi ở đây các bạn thấy một đặc thù nữa là tại sao mình dịch cái mã này là cụm này từ đầu tới đây, đúng không? Còn cái mặt cười với trái tim là gì? Thì cái mặt cười á, các bạn kéo lên đây này, thấy mặt cười là STX và trái tim là ETX. Vậy thì á, STX ETX là cái gì? Thì chúng ta sẽ data, mình đỡ lại chỗ này, current data này, đây đúng không? Là STX và ETX. Ở đây nó có STX này là 02 này, ETX là 03 này. Vậy thì các bạn thấy không, nó sẽ là 02 này và 03 ở đây này. Vậy thì nó giải nghĩa đúng cái đoạn mã hash này chính là cái frame truyền chúng ta cần gửi sang BLC, gửi đẩy xuống, tức là D0 nó phải mang cái mã FTX đó, nó đẩy xuống thì cái đầu cần nó mới hiểu. Thì chúng ta thay vì chúng ta BLC nó lại không có nhập mã ASCII trực tiếp mà nó sẽ là head, cho nên là chúng ta sẽ xử lý ở chỗ BLC này ha. Đâu, chúng ta sẽ ghi lại cái đoạn này thì chúng ta sẽ là vậy thì chúng ta sẽ từ từ chúng ta sẽ ghi lại ha, ghi lại đây. Chúng ta chịu khó ghi chúng ta có thể xem được cái tài liệu này luôn, không cần ghi lại ha, tại vì cái này đúng rồi. Rồi vậy thì cái này nó còn, cái này là mấy? 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi như vậy là đủ chưa? Chưa nha các bạn, cái này vẫn còn thiếu một cái nữa là mã CRC. Nó còn có CRC, nó gọi là checksum. Mình thiếu cái mã phía sau, nó sẽ là gồm hai số checksum, nó gọi là CRC hoặc là checksum ASCII ha. Nó gọi là, hình như nó ở trong mà ASCII code á, nó không gọi là checksum mà là nó gọi là CC thôi chứ không phải CRC. Thì ở đây thì nó sẽ chiếm hai cái mã head nữa, nó sẽ chiếm thêm hai cái mã head nữa dành cho CRC. Thì cách tính cái mã checksum này như thế nào? Mã checksum này á, thì sẽ được tính như sau. Cách tính mã checksum này thì nó được tính chỗ nào đây? Chỗ nào nó chỉ cái tính mã checksum, mình sẽ hướng dẫn cho bạn cách tính mã checksum nữa là xong. Đây này, tin nhắn gửi đi, truy vấn này, nhận về này, nói chung là nội dung nó sẽ dài. Mã checksum đâu rồi? Ây da. Bây giờ khó tính qua checksum hơn, mà mình sẽ làm đơn giản hơn. Mình tìm không biết, mình không nhớ là chỗ nào, thì mình sẽ nói sơ về cách checksum. Cách checksum nó sẽ cũng rất là đơn giản. Các bạn mở cái máy tính này lên, chọn qua mã head, chọn là ví dụ như checksum, thì cách checksum nó là checksum cộng chứ không phải là checksum như một bot ha. Cho nên nó checksum là bằng cách như này. Đầu tiên là 02 này, nó lấy 02 này, rồi cộng 30 này, 02 này cộng này 30 này cộng 31 cộng 52 cộng 43 cộng 57 cộng 54 cộng 03
Rồi bằng thì nó sẽ lấy hai cái số cuối trong cái mã code này, sau nó đổi ra. Hình như mình có cộng sai không ta? 30 31 52 43 57 54 03 A6 hình như không có cộng hai số này lại. Checksum sao ta? Mình bị checksum code. Bốn một bốn ba đây các bạn checksum ở đây nó do cái này cái hàm nó khác. Bây giờ chúng ta sẽ phóng lên, chúng ta kiểm tra cái mã checksum này. Cách nó checksum như nào biết à? Tức là cái checksum nó là đây này, 41 43 này. Đó, 41 43 thì bây giờ chúng ta sẽ checksum lại cái đoạn này thì là hiểu được cái cách nó checksum. Là hình như ví dụ như checksum ở đây là nó không có checksum STX, nó chỉ checksum cái đoạn này thôi, từ phía sau này ra thôi tới ETX mà bỏ STX ban đầu. Vậy là cái này mình sẽ check là mình checksum cái đoạn này xem. Mình checksum lại cái đoạn này xem, nó là checksum cộng thôi. 30 cộng 30 cộng 46 cộng 46 cộng 30 cộng 35 cộng 41 cộng 42 cộng 43 cộng 44 cộng 45 cộng 03 A3 A3. Nhưng mà đây là đúng này, A3 nó là lấy hai số cuối này, hai số cuối cuộn này, xong rồi nó quy đổi ra là 3 là 33 là đúng rồi, A là 41. A này là 4 này, 1 đúng rồi, 3 là 33, vậy là đúng rồi. Rồi như vậy là chúng ta sẽ đây như vậy là cái checksum, cách checksum của nó là cộng hết số này lại trừ cái số 02 này, mình cộng hết số này lại, sau đó là chúng ta sẽ ra được là số head đây, nhưng mà nó sẽ được hiểu theo mã ASCII, tức là lấy hai số cuối, tức là A3, hai số từ bên phải lấy qua là số 3 và số A, chữ A ha. Chữ A thì tương ứng với là mã ASCII code thì chuyển qua hexa là 41, còn số 3 sẽ là chuyển qua là 33. Vậy thì chúng ta sẽ là có 41 33 ha, là cái checksum. Rồi như vậy thì cái checksum của cái đoạn của mình ở đây sẽ là nhiêu? Mình check lại cái này. Checksum ở đây sẽ là sẽ là 30 ha, từ đoạn 30 này mình sẽ check là 30 cộng 31 cộng 52 cộng 43 cộng 57 cộng 54 cộng 03 Enter sẽ bằng A4, sẽ là A4.
A4 thì A sẽ là chữ A sẽ là 41 ha, 41, và chữ 4 sẽ là 34. Số 4 ha, số 4 là 34, đúng rồi, là 41 và 34 ha. Mình sẽ ghi vào đây là hai số này sẽ là 41 và 34 ha, 41 và 34. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu code phần này. Vậy thì á mình sẽ gõ là LDM8002 ha, không là M0 đi ha, M0 đi. Chỉ cần làm sao đó mình đẩy dữ liệu vào thôi. Thì mình sẽ đẩy dữ liệu vào là đầu tiên là mình sẽ đẩy dữ liệu vào là cái này là FTX với ETX thôi. Mình sẽ đẩy dữ liệu vào giống như cái đoạn head này ha, là xong. Thì mình sẽ đẩy vào mình sẽ đẩy vào 10 thanh ghi. 10 thanh ghi có nội dung như thế này. Thì đầu tiên là 0230 thì á mình mua vào H0230 vào D0. Đúng ra là như này nha. Rồi, tiếp tục mu ở đây là cái gì? 3152 mu 31 H31 và 52 vào D1. Đâu, đúng không ta? Ba mốt năm hai, đúng rồi. Rồi tiếp tục mu 4357 mu H4357 vào D2. Ở đây là một thanh ghi này 16 bit nên là hai số là 8 bit. Còn với lệnh RS á, là nó chỉ 8 bit thôi thì các bạn mua hai số nha. Còn RS2 thì nó là 16 bit nên là chỉ cần 5 thanh ghi thôi. Nhưng mà chỗ này phải khai là K10. Mà mình tới đâu rồi? 4357 hả? 4357 5403 mu H5403 vào D3. Rồi còn cái nữa là mình mua cái mu H4143 hả? Lúc nãy là hai số kia là 4143, mu H4143 vào D5 D4 chứ. Rồi bây giờ mình sẽ gửi nó vào máy tính xem đúng không đã nha. Rồi nạp vào BUC này.